已经100万级元，没被人挑战过了。不得不说，你的确是有胆色。这罗峰嗜血又极度自私，显然没将虚拟宇宙公司放在眼里。依我看，就该压制他的发展。糟糕，要是被打上一组标签就完了。你不会以为能瞒过我吧？ Trong tập 177 của Thôn Phệ Tinh Không, La Phong thăng cấp lên cảnh giới giới chủ, đồng thời bí mật về kim giác cự thú cũng bị bại lộ. Hỗn độn thành chủ ban cho hắn chí bảo sát dực và thu nhận La Phong làm ký danh đệ tử, đồng thời giao cho một thử thách, luyện thành tầng đầu tiên của diễn thần thất biến trong vòng 3.000 năm. Không ngờ, La Phong chỉ mất 800 năm để hoàn thành và chính thức trở thành thân truyền đệ tử. Sau đó, La Phong bắt đầu chuẩn bị thăng cấp giới chủ để nhận lượng lớn điểm tích lũy nhằm gia tăng thực lực. Tuy nhiên, trước khi làm được điều đó, hắn phải vượt qua Thông Thiên Sơn Nguyên Thủy. Công ty vũ trụ giả lập đã thiết lập cơ chế thưởng hấp dẫn, vượt cấp vũ trụ sẽ được 1 tỷ điểm, cấp vực chủ là 30 tỷ, còn cấp giới chủ là 1.000 tỷ điểm tích lũy, phần thưởng khổng lồ dành cho những thiên tài có tiềm năng vô hạn. Nghe đến đây, La Phong không khỏi áp lực, nhất là khi công pháp bản tôn thiên địa mà hắn đang tu luyện tuy mạnh mẽ nhưng cực kỳ tốn kém. Dù đã có đủ tài liệu tầng 2, nhưng chi phí luyện đã lên tới hơn 100 tỷ điểm, tầng 3 thậm chí không thể tra được vật liệu. Bên cạnh đó, việc nuôi dưỡng ma vân đằng và thực tinh thảo cũng đã ngốn không ít điểm. Để đủ điểm nâng cao sức mạnh, La Phong quyết định khiêu chiến Thông Thiên Sơn Nguyên Thủy. Khi đến nơi, hắn tuyên bố thẳng sẽ tham chiến, khiến 3 người canh giữ, linh hồn sư, vượn nhân và xà nữ ảo thuật sư xuất hiện kiểm tra tư liệu. Dù bị nghi ngờ, La Phong không giải thích mà trực tiếp biến thanh côn thành hình thái hoàn mỹ nhất của diễn thần binh rồi lao vào chiến đấu. Trong lúc giao tranh, La Phong hóa thân thành thú thần hình người, tung chiêu xé trời nhất trảo xé rách không gian, tiêu diệt đối thủ đầu tiên. Sau đó, hắn tiếp tục đánh bại vượn nhân và xà nữ bằng cùng một chiêu thức. Trận chiến kết thúc với chiến thắng áp đảo. La Phong đứng sừng sững trên đỉnh Thông Thiên Sơn Nguyên Thủy, chứng kiến 3 người canh giữ sống lại và chúc mừng hắn. Khi được hỏi vì sao ảo thuật không hiệu quả, La Phong thản nhiên đáp, vì nó chưa đủ mạnh. Thực tế, sau 900 năm khổ tu ở Hỗn Độn Thành, ý chí của La Phong đã sớm vượt qua mọi mê hoặc. Kết thúc hành trình, La Phong trở về nơi tu luyện, ngồi xếp bằng trong niềm vui sâu sắc. Việc vượt qua Thông Thiên Sơn ở cấp vực chủ đồng nghĩa rằng khi đạt đến cảnh giới giới chủ, La Phong sẽ nhận được 30 tỷ điểm, một khoản điểm thưởng vô cùng quý giá giúp hắn nâng cấp sức mạnh và chuẩn bị tốt hơn cho những lần rèn luyện sinh tử sắp tới. Nhớ lại lời dặn của thành chủ hỗn độn rằng sau khi trở thành giới chủ có thể đến gặp ông, La Phong quyết định đột phá cảnh giới. Cùng thời điểm đó, Lôi Đình đảo của công ty vũ trụ giả định chấn động khi 3 vị quản lý cấp vũ trụ tôn giả hay tin La Phong đã vượt qua Thông Thiên Sơn. Hai trong số đó, một nam tử nhiều mắt và một người đầu chọc áo bào bạc, đều cảm khái rằng nhân loại cuối cùng lại có một thiên tài xuất sắc như vậy. Thậm chí tiên đoán với phần thưởng và sự chỉ dẫn của thành chủ hỗn độn, La Phong có thể trở thành nhân vật tuyệt thế sánh ngang với Khoa Đế. Tuy nhiên, một người đàn ông lùn tên Bác Tư Hoa lại tỏ ra bất mãn, cho rằng La Phong ích kỷ và khát máu, nhất định sẽ trở thành tai họa, vẫn mang lòng oán hận vì từng tranh cãi về nhiệm vụ điểm tích lũy cao nhất của La Phong. Khi 3 người còn đang tranh luận, một tin tức mới được truyền đến, số lượng giới chủ tại bí cảnh Nguyên Thủy tăng từ 100 lên 101, La Phong chính thức trở thành giới chủ. Ngay lập tức, danh sách thành viên trong bí cảnh được cập nhật, thiết bị tiếp nhận mạng vũ trụ giả định xác nhận đột phá và nâng cấp cấp bậc của La Phong từ vực chủ lên giới chủ, khiến vô số thần linh bất hủ và cường giả tối cao biết tin. Trên đường đến phủ thành chủ, La Phong cảm nhận rõ những ánh mắt khác thường, các thần linh bất hủ thì thầm nhận ra hắn, dù việc vượt qua Thông Thiên Sơn là bí mật chỉ có tôn giả biết. Danh tiếng của La Phong tại Hỗn Độn Thành đã vang dội từ lâu và trong gần nghìn năm qua, hắn đã trở thành thiên tài nổi bật được hầu hết cường giả biết đến. Giữa ánh mắt chú ý và những lời bàn tán, La Phong tiến vào phủ thành chủ, vượt qua nội phủ, bước vào sân hỗn độn hư không, nơi không gian thay đổi và hắn đứng giữa một đại lục hoang tàn đầy thi thể các chủng tộc. Ở đó, thành chủ hỗn độn đang ngồi thiền, La Phong liền cung kính hành lễ. Thành chủ đứng dậy, mỉm cười, cuối cùng ngươi cũng chịu đột phá lên giới chủ rồi. Lời nói nhẹ nhàng nhưng lại khiến La Phong nghi hoặc, vì việc đột phá giới chủ vốn rất khó, nhưng thầy hắn lại như đã biết trước. Điều khiến hắn càng chấn động là thành chủ bất ngờ hỏi thẳng về việc đoạt xá kim giác cự thú, bí mật mà La Phong chưa từng tiết lộ với ai. Khi thấy La Phong sửng sốt, thành chủ cười lớn và nói rằng đoạt xá không phải điều đáng xấu hổ. Bản chất sinh mệnh là linh hồn, chỉ cần linh hồn là con người thì dù thân thể có là dị tộc, cũng vẫn là nhân loại. Ông còn đùa rằng nếu đoạt xá được sinh mệnh mạnh hơn thì càng tốt. Lúc này, tảng đá trong lòng La Phong mới được gỡ bỏ, vì trước nay luôn lo sợ sẽ bị coi là dị tộc. La Phong không kìm được thắc mắc, hỏi thầy làm sao phát hiện được chuyện đoạt xá. Thành chủ hỗn độn giải thích rằng mỗi lứa thiên tài vào Hỗn Độn Thành đều phải thông qua sàng lọc, vừa để chọn hướng tu luyện qua hỗn độn bia, vừa để phát hiện gián điệp dị tộc. Với thực lực đỉnh cao trong tộc nhân loại, thành chủ có thể nhìn thấu bản chất sinh mệnh chỉ cần ở trong Hỗn Độn Thành. Chính nguyên hạch trong cơ thể La Phong đã tiết lộ bí mật đoạt xá. Sau cú sốc này,
La Phong khó khăn lắm mới giữ được bình tĩnh. Hắn hỏi vì sao chỉ có thành chủ phát hiện được. Thành chủ kiên nhẫn giải thích, vì ông nắm giữ một vùng thời không riêng, trong phạm vi đó có thể điều tra mọi thứ, trong khi phần lớn các tôn giả chỉ ngộ đạo một loại quy luật là thời gian hoặc không gian. Nếu không cố tình dò xét thì rất khó phát hiện bí mật này. Thành chủ còn cảm thán rằng may mắn khi La Phong đến Hỗn Độn Thành lúc còn yếu, nếu đợi đến khi đột phá bất hủ mới đến, khi linh hồn và thân thể đã hoàn toàn dung hợp, thì sẽ rất khó phân biệt, dễ bị hiểu lầm là gián điệp dị tộc. Lời nói của thành chủ Hỗn Độn cho thấy Hỗn Độn Thành luôn giữ thái độ cảnh giác cao độ với những thần linh bất hủ lần đầu gia nhập, và họ sẽ lập tức bị đưa vào danh sách giám sát trọng điểm. Nghe xong, La Phong mới thật sự hiểu rõ hệ thống canh phòng nghiêm ngặt nơi đây. Sau đó, câu chuyện chuyển sang phân thân kim giác cự thú của La Phong. Thành chủ Hỗn Độn thẳng thắn cho rằng việc đoạt xá kim giác cự thú chỉ là một kỳ ngộ chung, thượng, giá trị lớn nhất nằm ở thiên phú phân thân. Khi biết La Phong đã thai nghén ra 2 phân thân, ông bắt đầu truyền thụ kinh nghiệm quan trọng, nhấn mạnh rằng dù thế giới trong cơ thể kim giác cự thú có thể tạo ra phân thân mạnh mẽ, nhưng vẫn tồn tại giới hạn và vô số trở ngại. Tuy nhiên, vượt qua được sẽ có sức mạnh lớn hơn, đúng như câu họa phúc tương sinh. La Phong lắng nghe chăm chú những lời đúc kết của một bá chủ vũ trụ, lòng đầy suy ngẫm. Hắn hồi tưởng lại quá khứ, khi phân thân kim giác cự thú đạt đến cấp giới chủ và lựa chọn con đường thôn phệ kim loại để đạt giới chủ cửu giai, mở rộng thế giới trong cơ thể đến 90 triệu km nhưng khiến việc đột phá nguyên hạch trở nên gian nan gấp bội. Nếu phân thân thứ 3 là nữ hoàng trùng tộc, sinh mệnh mạnh hơn kim giác cự thú cả trăm lần, thì một khi thành bất hủ sẽ có thể tạo ra vô số chiến sĩ bất hủ gần như vô địch dưới cấp vũ trụ tôn giả. Nhưng chính vì mạnh như vậy, quá trình đột phá chắc chắn sẽ gặp trở ngại lớn. La Phong hiểu rằng lời của sư phụ hoàn toàn chính xác. 2 phân thân trước, bản thể người địa cầu và phân thân ma sát tộc đều yếu, nên không gặp khó khăn lớn. Dù vậy, hắn không lùi bước, tin tưởng rằng nếu vượt qua trở ngại, sẽ có được sức mạnh to lớn. Thành chủ Hỗn Độn lặng lẽ nhìn ánh mắt sắc bén của La Phong, thấy lại hình bóng của Kha Đế năm xưa, người luôn kiên định vượt qua khó khăn. Sau đó, ông chuyển sang nói về diễn thần thất biến, khuyên La Phong nên lấy đó làm nền tảng để tự sáng tạo bí pháp riêng phù hợp với con đường tu luyện thú thần chi đạo. La Phong lập tức hiểu ra, không nên mù quáng bắt chước mà phải chờ thời cơ chín mùi. Thành chủ Hỗn Độn liền lấy ra một chiếc khiên vàng khắc hoa văn máu đỏ cổ xưa, chính là thú thần binh, vũ khí thích hợp thi triển diễn thần thất biến. Dù La Phong chưa từng luyện các bí pháp đó, nhưng ông tin rằng hắn biết rõ đây từng là vũ khí giúp Hí Lạc Đa tung hoành vũ trụ. Vũ khí này đã thất lạc từ lâu, hiện nay các cường giả trong tộc đều dùng bản tiêu chuẩn. Thành chủ Hỗn Độn nhấn mạnh rằng tuy loại vũ khí này không quý hiếm với người thường, nhưng với ánh mắt của ông, người coi việc đoạt xá kim giác cự thú chỉ là kỳ ngộ chung, thượng, thì đây là vũ khí rất đáng giá. Ông trao cho La Phong thú thần binh, dặn sau này nếu tự sáng tạo bí pháp, cũng hãy tự chế tạo vũ khí riêng. La Phong vốn nghĩ chỉ được tặng vũ khí, nhưng bất ngờ khi đó chỉ là bắt đầu. Thành chủ cho biết, với tư cách sư phụ, ông phải tặng một món bảo vật thật sự khi La Phong bước vào giai đoạn trọng yếu là cấp giới chủ. Đó là bảo vật ngay cả ông cũng không thể luyện chế, nếu công khai sẽ bị các vũ trụ tôn giả tranh đoạt, nhưng ông luôn giữ bên mình nên chưa từng bị ai phát hiện. Nói xong, ông lật tay, không gian chấn động, một đôi sát rực bạc sáng cao 80 mét xuất hiện, vừa là vũ khí, vừa là đôi cánh để bay. Đôi cánh này có thể biến đổi kích thước từ bao phủ cả thế giới đến nhỏ hơn cả tế bào, sức mạnh không thể tưởng tượng. Thành chủ dặn dò tuyệt đối không được tiết lộ, nếu không sẽ bị các vũ trụ tôn giả truy đuổi. La Phong kính cẩn nhận lấy, lòng đầy chấn động và cảm kích. Nhìn bóng lưng La Phong rời đi, thành chủ Hỗn Độn thầm thở dài, nhớ đến Kha Đế đã khuất, mong rằng với sát dược trong tay, La Phong sẽ có thêm cơ hội sống sót trên con đường trở thành cường giả trong tương lai. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.